thưa các quý vị đại biểu, thưa toàn thể bà con, chương trình đêm giao lưu văn nghệ mừng Đảng, mừng Xuân, mừng lễ hội truyền thống làng Phú Lưu Thượng năm 2024 xin phép được bắt đầu. Nháp liên tục ấy. Nháp liên tục chứ. Nháp à? Người bắt sữa quên không mang điện thoại lên được. Xin đồng nhiệt chào đón toàn thể các quý vị đại biểu, các đội văn nghệ cùng toàn thể nhân dân đã về tham gia lên đêm liên hoan văn nghệ mừng Đảng, mừng Xuân, mừng ngôi làng thôn Phú Lưu Thượng năm 2024. Lần đầu tiên, cho phép Thanh Hằng và Ngọc Lừng xin được gửi tới các quý vị đại biểu khách quý cùng toàn thể nhân dân lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc. Chúc đêm giao lưu văn nghệ hôm nay thành công rực rỡ. Thưa các quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân, khi nhắc tới hình ảnh cây đa giếng nước sân đình, chúng ta thường nghĩ đến hình ảnh của làng quê Việt Nam. Mỗi làng quê đều có những phong tục tập quán khác nhau, và lễ hội làng chính là một minh chứng cho phong tục cổ truyền của những hàng nghìn năm nay. Ngày hội truyền thống làng ta, lòng dân nô nức thiết tha nghĩa tình, rộn vui ngay trước cửa đình. Liên hoan văn nghệ cho mình gặp ta, câu hò tiếng hát lời ca, Bắc Nam đoàn kết, mọi nhà chung vui. Kính thưa các quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân, hàng năm cứ vào ngày 12 tháng Giêng, làng ta lại tổ chức lễ hội làng nhằm ôn lại truyền thống văn hóa lịch sử của quê hương. Hôm nay, được sự chỉ đạo của cấp ủy chi bộ, ban lãnh đạo thôn phối hợp với các ban ngành đoàn thể long trọng tổ chức đêm liên hoan văn nghệ mừng Đảng, mừng Xuân, mừng lễ hội làng thôn Phú Thượng năm 2024. Vâng, thưa quý vị, sau đây ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Văn Dần, trưởng thôn, trưởng ban tổ chức lên thông qua khai mạc chương trình văn nghệ đêm nay. Xin trân trọng kính mời ông ạ. Đấy, thôi bà ngồi lên xe đây này, không cần ngã đâu. Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, kính thưa toàn thể nhân dân, cứ mỗi độ Tết đến xuân về thì làng ta lại tưng bừng với lễ hội truyền thống để ghi nhớ công ơn Đức Thành Hoàng Làng bản thổ người có hơn 1000 năm bảo vệ dân ta được yên ổn trong cõi tâm linh với tinh thần uống nước nhớ nguồn. Được sự nhất trí của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Phú Lưu, hôm nay ban chi ủy, ban lãnh đạo thôn tổ chức đêm giao lưu văn nghệ mừng Đảng, mừng Xuân, mừng lễ hội truyền thống thôn Phú Lưu Thượng năm 2024. Về dự và chỉ đạo buổi giao lưu văn nghệ hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu có đồng chí Nguyễn Văn Kỳ, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân xã, đề nghị hội nghị nhiệt liệt chào mừng. Cùng về dự và chỉ đạo buổi giao lưu văn nghệ còn có các đồng chí thường trực Đảng ủy, thường trực Hội đồng nhân dân, thường trực Ủy ban nhân dân, thường trực Mặt trận Tổ quốc xã, các ban ngành đoàn thể trong xã, trong thôn, các nhà trường, đặc biệt là đông đảo bà con nhân dân trong thôn và các người con xa quê hương sống trên mọi miền Tổ quốc có mặt về dự, đề nghị hội nghị nhiệt liệt chào mừng. Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, thưa toàn thể nhân dân, xuân đã về trên mọi miền quê cả nước. Xuân về với mọi người, xuân về với mọi nhà. Một mùa xuân tràn đầy hạnh phúc và những hy vọng. Mùa xuân là mùa trăm hoa đua nở, cũng là mùa của các lễ hội truyền thống. Toàn dân ta đang háo hức đón chờ. Chúng ta cần phải gìn giữ bản sắc văn hóa của quê hương đã có từ bao đời nay để con cháu chúng ta phát huy và bảo tồn nét đẹp của quê hương. Mùa xuân về đồng thời cũng là mốc đánh dấu thời điểm nhân dân ta đã gặt hái những thành quả trong lao động sản xuất, một năm phát triển cùng đất nước
đang đơm hoa kết trái, nhà nhà ấm no hạnh phúc. Giờ cũng là những lúc các nghệ sĩ nhân dân của chúng ta có thời gian mang những lời ca, tiếng hát và những điệu múa mừng Đảng, mừng xuân, mừng lễ hội nàng. Điều đó minh chứng rằng nàng ta, quê hương ta đang đổi mới và khởi sắc hàng ngày. Người dân quê ta không những giỏi lao động sản xuất mà còn giỏi cả văn hóa ca múa, viết nên sắc đẹp truyền thống của quê hương. Với đêm giao lưu văn nghệ cây nhà lá vườn qua các tiết mục biểu diễn của các nghệ sĩ nhân dân trong thôn cùng các đơn vị bạn để nhân dân thưởng thức ngày đầu xuân, thay mặt ban chi ủy, ban lãnh đạo thôn xin kính chúc các quý vị đại biểu khách quý, các ban ngành, đoàn thể cùng toàn thể nhân dân một mùa xuân năm mới, mọi nhà ấm no, mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc. Chúc các nghệ sĩ nhân dân của chúng ta mang những lời ca, điệu hát thật hay, múa thật dẻo để mừng Đảng, mừng xuân, mừng lễ hội nàng thôn Phú Liêu Thượng năm 2024. Tôi xin tuyên bố khai mạc đêm giao lưu văn nghệ thôn nhà năm 2024. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn cái lời phát biểu khai mạc của ông Nguyễn Văn Dần, trưởng thôn Phú Liêu Thượng. Sau đây, xin mời ông Nguyễn Văn Dần có bó hoa tươi thắm tặng cho đội văn nghệ. Xin mời bà Phùng Thị Liệu, đội trưởng đội văn nghệ lên nhận hoa. Lớn để chúc mừng đội văn nghệ ạ. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Kính thưa quý vị đại biểu khách, thưa toàn thể nhân dân, về dự đêm liên hoan văn nghệ hôm nay, các đại biểu cũng có những món hoa tươi thắm để tặng cho đội văn nghệ. Tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nghĩa Văn Kỳ, Bí thư Đảng bộ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã có bó hoa chúc mừng chương trình. Xin trân trọng kính mời ông ạ. Xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Dần sẽ lên sân khấu để nhận hoa ạ. Cảm ơn tình cảm của ông Nguyễn Văn Kỳ. Tiếp theo chương trình, tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Phạm Văn Tú, đội trưởng đội văn nghệ thôn Phú Liêu Hạ có bó hoa tươi thắm tặng cho đội văn nghệ. Xin trân trọng kính mời bà Phùng Thị Liệu lên sân khấu để nhận hoa. Chân thành cảm ơn tình cảm của các ông, các bà. Sau đây bà Phùng Thị Liệu sẽ có đôi lời phát biểu và cảm ơn quý vị. Xin trân trọng kính mời bà. Phát biểu không là tiếng. Kính thưa các quý vị đại biểu khách, kính thưa toàn thể nhân dân, được sự chỉ đạo của các cấp lãnh đạo chính quyền địa phương, thôn Phú Liêu Thượng tổ chức đêm liên hoan giao lưu văn nghệ mừng Đảng, mừng xuân, mừng lễ hội làng thôn Phú Liêu Thượng năm 2024. Thay mặt cho đội văn nghệ thôn Phú Liêu Thượng, xin chân thành cảm ơn các đồng chí trong cấp ủy Đảng, các chính quyền, các đoàn thể cùng các đội và các nhà hảo tâm đã giúp cho đội văn nghệ một đêm biểu diễn hôm nay thành công. Và xin cảm ơn tất cả các đội, các câu lạc bộ của các xã bạn hôm nay về đây tham dự. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn toàn thể các quý vị cùng toàn thể nhân dân và chúc tất cả các quý vị cùng toàn thể nhân dân một năm mạnh khỏe, bình an và hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn. Vâng, xin trân trọng cảm ơn những tình cảm của các quý vị đại biểu đã dành cho chương trình hôm nay. Xin quý vị hãy cho một tràng pháo tay thật giòn giã để động viên cổ vũ cho đêm ngày hôm nay. Kính thưa quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân,
Để mở màn chương trình văn nghệ hôm nay, xin mời quý vị cùng hướng mắt lên trung tâm sân khấu của chúng tôi, thưởng thức màn bắn pháo hoa vô cùng đặc sắc. Thay cho lời chúc mừng cho đêm văn nghệ hôm nay, quý vị đã sẵn sàng chưa? Xin mời hãy đến với tôi từ 3 đến 1 được không ạ? 3, 2, 1, chúc mừng năm mới! Quý vị hãy cho một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? tới lời cảm ơn chân thành nhất đến ông Trần Văn Hiền, người con của quê hương đã dành tặng cho chương trình hôm nay. Chúc ông và gia đình luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, đón một năm mới sum vầy bên gia đình. Và mở đầu chương trình, các bé mầm non xin được gửi tới các vị đại biểu một vũ điệu vô cùng sôi động mang